Xin chào tất cả các bạn. Hôm nay hai chị em mình sẽ chơi trò chơi bác sĩ khám bệnh cho thú y các bạn nhé. Bây giờ hai chị em mình sẽ cùng chơi nào. Mình sẽ vào luôn các bạn nhé. Bây giờ mình sẽ đến công đoạn bỏ đồ dùng cần thiết vào để khám bệnh cho các thú cưng các bạn nhé. Ok, bây giờ mình sẽ mở hộp y tế ra để bỏ đồ dùng vào các bạn này. Đĩa, bát, máy sấy tóc, bút và thuốc bôi các bạn nhé. Kem đánh răng các bạn ạ. Thuốc và kim tiêm. Cái này là bút và cái để kẹp các bạn. Cái này kẹp. Kim tiêm. Bình sữa. Tăng đơ. Thuốc này là cái thuốc để bôi. Thuốc này cũng là thuốc bôi các bạn này. Đây là tai nghe nhịp tim. Cái kìm này để nhổ răng các bạn. Cái kìm này hơi đặc biệt để nhổ răng các bạn ạ. Sợ thì nó không có han. Đây là dụng cụ để phẫu thuật. Con hở mà cũng phẫu thuật thì Đây là dụng cụ để nhổ răng các bạn nhé. Đây là cuộn giấy các bạn ạ. Đây là thuốc nhỏ mắt. Thuốc này là cái thuốc cũng là thuốc nhỏ mắt luôn các bạn. Đây là kẹp nhiệt độ. Thuốc viên. Đây là cái búa. Bây giờ mình sẽ đóng hộp lại và lên xe. Bây giờ mình sẽ lên xe để đi. Trước tiên mình sẽ vào cái lều trại này để thay đồ các bạn nhé. Đây mình sẽ mặc đồ bác sĩ vào để khám bệnh cho con hổ các bạn nhé. Để khám bệnh những thú cưng. Đây mình sẽ mặc đồ này, mặc đồ bác sĩ. Đeo tai nghe vào. Đeo tai nghe nhịp tim. đeo khẩu trang nhé các bạn. Khẩu trang rất là sặc sỡ luôn. Khẩu trang này đẹp quá. Đây. Mình đã mặc đồ xong cho bác sĩ. Bây giờ mình sẽ lên xe để đến chỗ các thú cưng bị bệnh và khám bệnh cho chúng các bạn nhé. Đây, bây giờ mình sẽ khám bệnh cho con hổ. Bây giờ hổ đang bị thương ở chân. Bây giờ mình sẽ dùng cái này để co chân hổ để vết thương không bị nhiễm trùng các bạn nhé, không bị bẩn, để không bị nhiễm trùng. Chân hổ rất là bẩn luôn, để bị nhiễm trùng cho nó sạch sẽ vết thương. Rồi mình đã làm cho chân hổ sạch sẽ. Bây giờ sẽ nghe nhịp tim cho hổ. Nhịp tim của hổ rất là bình thường các bạn nhé. Kẹp nhiệt độ. Bây giờ mình sẽ kẹp nhiệt độ cho hổ. Ôi, hổ gầm lên. Hổ đã bị sốt các bạn nhé. Bây giờ mình sẽ nghe nhịp thở của hổ. Ôi dồi. Đây, đã xong các bạn nhé. Hổ thở rất là bình thường, không sao hết. Giờ mình sẽ cho hổ uống thuốc viên các bạn nhé. Wow, hổ uống rất là thản nhiên, không làm sao hết. Bây giờ mình sẽ lấy nước trong
cái hộp này, trong cái lọ thuốc này để tiêm cho hổ. Ok, bây giờ mình sẽ tiêm cho hổ. Tiêm. Hổ hình như rất là sợ tiêm hay sao. Mình tiêm vào phát hổ chảy cả mồ hôi luôn các bạn ạ. Đây, mình sẽ lau mồ hôi cho hổ. Yeah, thành công rồi các bạn ơi. Hổ đã khỏi rồi các bạn nhá. Không còn bị đau chân hay là bị làm sao nữa cả. Bây giờ mình sẽ sang tiếp theo để khám bệnh cho con hổ khác. Bây giờ sẽ đến lượt em mình chơi. Let's go, bây giờ mình sẽ đi thôi. Rồi đây đến rồi. Vào Đây là đây chuồng một con khỉ. Bây giờ mình sẽ khám bệnh cho con khỉ. Ok. mừng quá. Con khỉ bị chảy máu trên đầu luôn các bạn ạ. Có một cái cành cây nào đó nó đâm vào khủ tay với cả khủ chân và trên đầu của con khỉ các bạn ạ. Kinh lắm các bạn ơi, chảy Tức là- máu cơ. Chắc là đau lắm đấy các bạn ạ. Bây giờ mình sẽ gắp cái cành cây đó ra. Ôi, đây hình như bây giờ bọn mình gắp ra thì mình nhìn kỹ rằng đây là không phải là cái miếng gỗ hay là cái gì cả, là một cái mảnh sành như sao đó các bạn ạ. Mình tưởng là cái bát để làm gì, hóa ra để đựng cái này cơ chứ. Đựng đồ. Ok, bây giờ sẽ lau vết thương cho con khỉ các bạn nhé. Nó vẫn cười hi hi kìa. Rồi, để vết thương tiếp theo. Lau vết thương này con khỉ nó để vết thương nó bị nhiễm trùng các bạn nhé. Đấy, Với lại đỡ bị dính máu. tiếp tục. Cái bông của mình bây giờ đẫm máu luôn các bạn ạ. Đâm máu màu đỏ luôn, kinh lắm. Của con khỉ đấy các bạn. Bây giờ mình sẽ lấy băng gâu để băng vào vết thương cho con khỉ. Và đợi thời gian để vết thương lành lại. Wow, vết thương rất là hoài kìa. Đúng rồi các bạn ạ. Bây giờ mình sẽ đấm vào những vết thương vừa nãy cho con khỉ nó khỏe hơn các bạn nhé. Đấm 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 bụp, tiếp tục đấm. Bây giờ mình sẽ xem chỗ nào của con khỉ sẽ bị làm sao các bạn nhé. Đây, con khỉ bị gãy xương tay các bạn ạ. Khỏi gãy xương tay các bạn nhé. Bây giờ mình sẽ băng. À, đây không phải là cuộn giấy các bạn ạ. Đây là cái khăn để băng bó các bạn nhé. Bây giờ mình băng bó cho con khỉ. Đây, băng bó cho con khỉ. Và đã băng bó cho con khỉ xong. Em chưa xong. Bây giờ sẽ tiêm cho con khỉ các bạn nhé. Tiêm vào chân nhé mọi người. Tiêm vào chân. Dí vào chân ạ. Đúng rồi. Tiêm. Con khỉ. Bây Đây giờ Tháo sẽ băng câu ra. đúng rồi. Con khỉ đã khỏi. Wow. Tuyệt vời. Good. Mình và em mình đã chơi xong trò chơi bác sĩ khám bệnh cho thú cưng các bạn nhé. Nếu như các bạn thấy hay thì nhớ like,